Xin chào các bạn, tôi xin tự giới thiệu, tôi là Nguyễn Tuấn Mạnh, tổng bếp trưởng của hệ thống Arden. Hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn món nem cua bể. Món nem cua bể thì rất là phù hợp cho các bạn và gia đình sử dụng trong những cái dịp Tết Nguyên đán. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu thực hiện món này, các bạn chú ý nhé.
tôi vừa hoàn thiện xong món nem cua bể. Như các bạn đã thấy thì món nem này cũng không mất nhiều thời gian và chế biến cũng đơn giản. Khi chế biến món này các bạn lưu ý là rán với nhiệt độ vừa phải, bởi vì lá rau mật mía nó rất là dễ bén. Hy vọng các bạn có thể thực hiện thành công món này để chiêu đãi người thân bạn bè trong gia đình. Còn bây giờ xin chào tạm biệt các bạn. Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.